Đây là một chiếc ổ cắm và khi có nó các bạn sẽ không còn lo lắng về điện giật nữa. Và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nó xem nó là ổ cắm gì và tính năng nó như thế nào. Một tờ hướng dẫn sử dụng, phụ kiện, ốc và cầu chì. Và đây chính là cái nhân vật chính của chúng ta đây. Một chiếc ổ cắm được thiết kế cho đế âm tường và rất phù hợp với tất cả các kích thước đế âm tường thông dụng tại Việt Nam. Mã của con này đó là HMCAT01 và dòng lên tới 16A, chịu tải tới 1500W. Cấp nguồn đầu vào AC220, phao gồm có phao 1 và phao 2. Cái ổ cắm này là dùng cho máy bơm, phao máy bơm. Thì các bạn biết được rằng là với một cái máy bơm thông thường của gia đình chúng ta, đây là chính là cái phao máy bơm thông thường đây. Thì cái phao này thông thường là chúng ta sẽ lắp ở trên tét nước trên mái nhà, đúng không ạ? Tuy nhiên sau một thời gian sử dụng có thể cái dây điện mà nó kéo lên trên cái phao ấy nó có thể bị lão hóa, nó oải, nó mục ra hoặc là nó bị chuột cắn, dẫn đến là nó sẽ dò điện ra cái vỏ bồn, cái vỏ tét nước. Vì thông thường cái vỏ tét nước của chúng ta là làm bằng kim loại mà. Không may mà chúng ta lên mái chúng ta kiểm tra test mà chúng ta sờ vào cái vỏ tét nước chẳng hạn, dẫn đến là điện nó sẽ dò ra cơ thể của chúng ta và chúng ta có thể bị chết vì điện giật. Hoặc nếu không chết thì chúng ta cũng bị giật mình và ngã từ trên mái nhà xuống đất, cũng sẽ gây nguy hiểm tới tính mạng của chúng ta. Thì bây giờ mình sẽ phân tích cho các bạn lý do vì sao mà với cái cách đấu thông thường nó lại nguy hiểm. Ở đây mình có một cái sơ đồ đấu nối thông thường mà hầu hết các gia đình đang đấu nối theo cái sơ đồ này. Thì các bạn thấy được rằng là cái nguồn điện 220 muốn bật tắt cái máy bơm thì nó sẽ cần phải đi qua cái phao điện ở trên mái nhà, đúng không ạ? Và các bạn thấy được rằng là giả sử như là dây trung tính mà đi lên dây phao, sau đó là từ một dây phao nó sẽ về một cái đầu của máy bơm và cái đầu máy bơm còn lại sẽ đi vào dây pha. Thì với cái trường hợp này, nếu như mà máy bơm đang tắt thì các bạn nhìn thấy cái dây pha này nó vẫn đi theo cái cuộn dây của máy bơm và nó lên một cực ở trên phao điện, đúng không ạ? Còn đối với cái trường hợp thứ hai, đó là giả sử như ta đảo cái dây pha lên trên này và dây trung tính xuống dưới, thì các bạn nhìn thấy này, dây pha lên trên thì dây pha nó vẫn đi trực tiếp vào một cực trên phao điện. Như vậy các bạn có đấu theo cái kiểu gì thì trên phao điện sẽ luôn thường trực cái điện áp 220 hay là luôn thường trực một cực có dây pha ở trên đấy. Và khi mà không may ví dụ như là chuột nó cắn hoặc là nó mục cái dây này, nó dò ra cái bồn thì dẫn đến là dây pha này nó sẽ dò ra bồn, đúng không ạ? Và nó sẽ gây giật chết người nếu mà không may chúng ta động vào bồn. Rồi để mình sẽ chứng minh cho các bạn xem luôn. Ở đây mình có một cái mô hình đấu nối theo đúng cái sơ đồ như này. Bây giờ mình cấp nguồn này và mình sử dụng cái quạt kia là mô phỏng cái máy bơm, mình cắm vào này. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Khi mà cắm vào một cái các bạn nhìn thấy nhá, quạt không hoạt động thì cái đồng hồ này là đang đo ở hai cực của phao. Và các bạn nhìn thấy điện áp thường trực luôn là 220V. Và khi mà nước nó cạn, đúng không ạ, thì cái phao nó kích hoạt máy bơm. Đấy, máy bơm chạy, nước đầy nhả ra. Bây giờ mình sẽ thử kiểm tra xem hai cực của cái phao điện này nó có cái dây pha ở trên đấy hay không. Mình sẽ kiểm tra bằng cái bút này, bút thử điện nha. Các bạn nhìn thấy là đây, các bạn nhìn thấy chưa? Cái cực này là đang có đây, có dây pha này. Đấy, sờ vào là giật nhá. Mình chuyển sang cực này xem có không. Chuyển cực này không có này. Rồi, kích hoạt máy bơm này. Đấy. Rồi bây giờ nhá, mình sẽ đảo chiều, đúng không ạ? Đây, cái nguồn điện cấp đây, mình sẽ đảo chiều này. Đấy, đảo chiều nhá. Đây, máy bơm vẫn chạy này. Rồi bây giờ mình sẽ thử lại cái cực này xem dây pha nó còn ở cực này không. Thì các bạn nhìn thấy là dây pha nó đã không còn ở cực này nữa bởi vì mình đảo chiều rồi mà. Rồi bây giờ mình thử cực này. Thì các bạn nhìn thấy chưa? Đây, dây pha nó đang ở cực này này. Đó. Nên là bây giờ các bạn mà sờ tay vào đây là giật chết người luôn nhá. Đây, điện 220 này. Đấy, rất nguy hiểm luôn. Nên là các bạn có đấu kiểu gì mà đấu theo cái sơ đồ thông thường này chắc chắn là giật chết người. Nhưng khi mà các bạn có cái ổ cắm chống giật này thì các bạn yên tâm được rằng cái việc mà điện nó giật chết người gần như là không có. Cách đấu nối thì nó cực kỳ đơn giản thôi. Ở đây nó sẽ có một cái sơ đồ đấu nối đây, các bạn nhìn thấy chưa? Rất rõ ràng trực quan, với cái sơ đồ này thì cái người không biết về điện cũng có thể đấu được. Ở đây sơ đồ thứ nhất đó là dùng cho một phao, có nghĩa là cái phao này nó ở trên bể nước trên mái nhà.
Còn đối với cái sơ đồ này là đấu nối cho 2 phao. Với sơ đồ này thì nó lấy cả cái phao ở dưới bể ngầm, tức là cái phao chống cạn đấy. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Đây này. Nếu như mà các bạn đấu một phao thì các bạn đấu vào cái chân số 3 và chân số 0V. Nếu như các bạn đấu 2 phao thì các bạn đấu phao 1 vào 2 và 3 và phao 2 vào 0 và 1. Trong đó phao 2 là phao ở bể ngầm và phao 1 đó là phao ở trên tét nước. L và N là các bạn cấp nguồn vào nhá, và các bạn lưu ý cho mình là các bạn cấp đúng nguồn. Dây pha các bạn cấp vào L thì khi mà các bạn cấp đúng như thế thì nó sẽ bảo vệ chống giật luôn cho chúng ta cả máy bơm nữa. Có nghĩa là khi mà máy bơm nó dò điện ấy, thì chúng ta có sờ vào máy bơm, khi mà máy bơm nó đang nghỉ ấy, thì nó cũng sẽ không giật chúng ta. Đây mình có một cái mô hình đấu nối theo đúng cái sơ đồ số 2. Đây cái sơ đồ số 2 là cái sơ đồ lấy cả cái phao ở bể ngầm và cái phao ở trên tét nước. Đây mình đã đấu nối đây, các bạn nhìn thấy đây đằng sau này. Đấu nối dây dợ đây, nguồn vào nhá. Mình cũng vẫn lưu ý các bạn là cấp đúng chiều pha nóng và pha lạnh. Đấy, đúng chiều vào. Dây phao này, dây phao 1 và dây phao 2. Bây giờ mình sẽ test cho các bạn này. Mình sẽ cắm cái quạt này là mô phỏng cái máy bơm vào cái phần tự động nhá. Giả sử trên tét nước đang hết nước này thì kích hoạt phao đúng không ạ, là bơm chạy này. Còn đối với phao ngầm, nếu như mà ở bể ngầm nó hết nước này thì lúc này ở cái bể trên tét nước mà hết nước thì máy bơm cũng không chạy được nữa. Bởi vì sao? Bởi vì bể ngầm nó đang hết nước thì nó sẽ phải ngắt máy bơm để nó chống cạn mà. Các bạn thấy được rằng là với cái thiết kế này nó sẽ có hai ổ, một ổ tự động và một ổ trực tiếp. Thì đối với ổ tự động là sẽ chạy theo mức phao, còn đối với ổ trực tiếp là lấy nguồn trực tiếp từ điện lưới vào đây. Với cái thiết kế này khá hay ở chỗ là có nhiều gia đình ở cái chỗ đặt máy bơm thì nó cũng có thêm các thiết bị khác, ví dụ như máy lọc nước. Nếu như mà không có cái ổ này thì chúng ta lại phải chế thêm ổ nữa, nó rất phiền phức. Nhưng mà có ổ này thì các bạn chỉ cần thay cái ổ cũ trong gia đình chúng ta thay bằng cái ổ này, và chúng ta vừa dùng được tự động cho bơm và vừa dùng để cấp cho máy lọc nước chẳng hạn. Và đồng thời cái ổ trực tiếp này, nếu các bạn mà muốn bật cương bức bơm thì các bạn chỉ cần cắm vào là bơm chạy thôi. Nhưng mà mình lưu ý khi mà bơm chạy các bạn để ý nó tràn nước là các bạn phải rút ra. Bây giờ mình sẽ kiểm tra ở cái chế độ tự động này và chúng ta sẽ xem nó có cấp cái điện 220 hay là có cấp cái dây pha lên cái phao này không, gồm có phao ở trên mái và phao ở dưới bể ngầm. Đầu tiên mình sẽ dùng bút thử điện, mình sẽ thử này. Các bạn nhìn thấy này, thử vào một cực này, không sáng đèn bút nhá. Thử cực kia này, không sáng đèn bút này. Đây. Kích hoạt bơm vẫn chạy này, nhưng không sáng này. Như vậy là không có dây pha cấp lên đây. Rồi bể ngầm này, bể ngầm cũng thế này. Các bạn nhìn thấy chưa? Bể ngầm cũng không sáng này, cực còn lại cũng không sáng này. Đây kích hoạt này. Vẫn chạy nhưng mà bút thử điện không sáng nhá. Đó. Như vậy là các bạn có thể thấy được rằng là không có dây pha được cấp lên hai cái phao như thế này. Mình sẽ sử dụng cái đồng hồ vạn năng này, mình đo ở hai cái cực của phao. Các bạn nhìn thấy này, nó đang cho cái điện áp là 5V DC, tức là điện áp một chiều 5V. Đây là cái phao ở phía trên. Còn bây giờ mình sẽ thử cái phao ở bể ngầm nào. Các bạn thấy không? Phao ở bể ngầm cũng là 5V DC. Và với cái điện áp DC một chiều như thế này thì các bạn sờ tay vào, ok, không lo bị giật. Sờ phao ngầm này, không lo bị giật. Đây, sờ này, bật này, quạt vẫn chạy nhá, sờ không sao cả. Sờ bên cực này không sao cả. Các bạn thấy không? Nó an toàn không? Chính vì nó không cấp điện áp pha lên cái phao hoặc là xuống cái phao ngầm này. Do đó là cái dây này, cái dây mà cấp lên phao ấy, nó có bị oải hoặc là bị chuột cắn, nó dò ra bồn thì chúng ta yên tâm. Sờ này có vấn đề gì đâu mà lo giật, đúng không ạ? Yên tâm được rằng là cái điều đó. Thế tại sao cái ổ cắm này nó làm được điều đó? Thì các bạn có thể xem về cái sơ đồ khối ở đây. Thì các bạn nhìn thấy điện áp 220 nó sẽ cấp vào cái ổ cắm chống giật này. Thì trong ổ cắm chống giật nó sẽ có hai cái khối, đó là khối nguồn 5V và cái khối dơ le. Trong đó là cái điện áp mà nó cấp lên cái phao điện này thì nó chỉ cho cái điện áp 5V cấp lên phao này thôi. Nên là lúc nãy các bạn đo thấy được rằng là cái điện áp lên phao nó chỉ 5V thôi, và điện áp DC một chiều rất an toàn cho con người. Chính vì thế nên là nó có dò điện ra dây phao hoặc là dò điện ra vỏ bồn thì yên tâm được rằng nó sẽ không gây chết người. Và một cái nữa, các bạn nhìn thấy cái sơ đồ khối, tại sao mình bảo các bạn đó là khi mà các bạn đấu nguồn điện 220 vào cái này là các bạn cấp đúng. Trong đó là dây pha cấp vào L. Thì các bạn nhìn đây, dây pha cấp vào L đây. Thì dây pha nó sẽ đi qua cái dơ le và dơ le nó sẽ có một cái tiếp điểm bên trong. Sau đó là nó mới cấp vào cái điện cho máy bơm.
Thì nếu như các bạn đấu đúng như này, dây pha vào L như này, thì khi mà dơ le ngắt, tức là máy bơm nghỉ, thì cái máy bơm mà nó có dò điện ra chăng nữa thì chúng ta sờ vào máy bơm nó cũng không giật. Bởi vì sao? Bởi vì cái dơ le nó đang ngắt cái điện dây pha ra rồi. Nhưng nếu mà chúng ta đấu ngược lại, tức là dây pha vào cái N trên và N xuống phía dưới này, thì lúc này là cái dơ le nó ngắt thì nó chỉ ngắt dây trung tính thôi, nhưng mà dây pha phía trên nó vẫn còn ra bơm. Nên là khi mà máy bơm nó nghỉ mà nó dò điện thì nó có thể giật nhá. Với chiếc ổ cắm chống giật này, ngoài cái tác dụng chống giật cho cái tét nước ở trên mái, chống giật cho cái phao ở dưới bể ngầm, nó còn có tác dụng chống giật cho luôn cả máy bơm của chúng ta. Ngoài ra nó còn có chức năng bảo vệ quá tải cho máy bơm để chống cháy máy bơm. Đây chính là cái mạch bên trong của cái ổ cắm bơm chống giật. Thì các bạn nhìn thấy ở đây nó sẽ có một cái cầu chì. Cái cầu chì này chính là cái chức năng bảo vệ quá tải chống cháy cho máy bơm. Do đó khi các bạn mua về, các bạn có thể thay cái cầu chì cho nó phù hợp với máy bơm của chúng ta. Nếu cầu chì cháy, các bạn có thể thay bằng cái cầu chì sơ cua hãng cho đây. Đây là cái mạch đằng sau đây. Đây là một cái khối mạch để cấp nguồn 5V lên cho phao. Và đây chính là cái dơ le đóng cắt. Và cái này là cái dơ le của hãng Phanha. Đây là một cái hãng sản xuất dơ le cực kỳ chất lượng. Cái mạch này là cái mạch phiên bản mới của năm 2024. Đây là một cái phiên bản đã được cải tiến và được tối ưu rất nhiều rồi. Các bạn có thể thấy đây là cái phiên bản cũ của năm 2023. Thì cái phiên bản cũ này nó đang dùng cái dơ le song ly. Cái dơ le song ly này chất lượng nó sẽ không thể bằng được cái dơ le Phanha này nhé. Các bạn có thể nhìn thấy này, có một cái đèn báo đỏ, đó là nó báo cấp nguồn, có nghĩa là nguồn điện đang có này. Còn khi mà máy bơm nó chạy có nghĩa là bể nước nó cạn, máy bơm nó chạy này. Thì các bạn nhìn thấy nó sẽ có một cái đèn báo xanh ở phía trên này. Đấy, cái đèn báo xanh ở phía trên này. Thì cái đèn báo xanh chính là cái đèn báo là nước đang cạn và máy bơm đang chạy để bơm nước lên. Các bạn có nhu cầu mua, các bạn có thể đặt mua theo cái link ở phần mô tả video các bạn nhé. Ok, cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.